Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev cho hay Moscow sẵn sàng tiến hành tấn công các căn cứ quân sự nước ngoài nếu chúng được lập nên ở Ukraine. Liên quan đến tuyên bố về những đảm bảo an ninh cho Ukraine mà EU vạch ra, ông Medvedev khẳng định tài liệu này chỉ là một mẩu giấy vô dụng, không có giá trị. Tuy nhiên, theo đó, Kiev sẽ có cơ hội để tiến hành thỏa thuận riêng với từng quốc gia đơn lẻ về việc cung cấp vũ khí, huấn luyện quân đội hay ngân sách cho các chương trình quân sự và nhiều điều khác, trong đó bao gồm cả việc thiết lập các căn cứ quân sự trên lãnh thổ Ukraine. Theo ông Medvedev, kế hoạch của phương Tây là không để Ukraine vào NATO vì không muốn chiến tranh với Nga, nhưng cũng không có giới hạn nào đặt ra về mặt quan hệ giữa Ukraine với từng thành viên NATO. Ông Medvedev đặt câu hỏi, trên thực tế, câu hỏi hiện nay là họ sẽ diễn giải điều 5 Hiệp ước NATO như thế nào? Nói cách khác, khi Nga tiến hành tấn công vào một căn cứ như vậy, điều không thể tránh khỏi giữa bối cảnh quân đội đồn trú ở căn cứ này sẽ được triển khai tới đây để chiến đấu với chúng tôi. Liệu các nước này có chuẩn bị cho một phản ứng tập thể với chúng tôi vì đã phá hủy một căn cứ của thành viên NATO hay không? Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga cũng chỉ ra rằng cuộc tấn công vào một căn cứ quân sự sẽ tạo cơ sở để kích hoạt Điều 6 Hiệp ước NATO. Theo đó, đề cập đến một cuộc tấn công vũ trang nhằm vào các lực lượng, tàu thuyền hoặc chiến đấu cơ của bất kỳ bên nào trong hiệp ước. Đây là điều thú vị hơn, đó là điều 5 khẳng định phản ứng đó không cần là hành động quân sự hay hành động tập thể. Ông Medvedev nhấn mạnh, một phản ứng trước những hành động như vậy sẽ bao gồm việc sử dụng quyền tự vệ cá nhân hoặc tập thể của các nước trong liên minh để hỗ trợ một bên hoặc các bên bị tấn công bằng cách thực hiện ngay lập tức, riêng lẻ hay phối hợp với các bên khác hành động nếu thấy cần thiết. Ông Medvedev giải thích, điều đó nói lên rằng có thể cùng nhau phản ứng hoặc để bên sở hữu các căn cứ đặt tại Ukraine tự xử lý các thiết bị của mình. Phản ứng có thể hoặc không bao gồm việc sử dụng các biện pháp quân sự. Vì vậy, đó là một lỗ hổng lỏng lẻo và chính quyền Ukraine không nên ảo tưởng. Bên cạnh đó, hãng tin Interfax của Nga cũng dẫn theo thông báo của Bộ Quốc phòng Nga cho biết Ukraine đã sử dụng tên lửa phóng từ trên không để tấn công cảng Feodosia, khiến tàu đổ bộ cỡ lớn Novocherkassk bị hư hại. Cuộc tấn công cũng khiến một người thiệt mạng, thông báo cho biết thêm. Theo hãng tin Reuters của Anh, tàu Novocherkassk chế tạo ở Ba Lan được đưa vào sử dụng từ cuối những năm 1980. Con tàu này được thiết kế để thực hiện nhiệm vụ đổ bộ, có thể chở nhiều loại xe bọc thép, bao gồm cả xe tăng. Tuy nhiên, phía Ukraine nghi ngờ tàu Novocherkassk được sử dụng để chở máy bay không người lái Shahed trong cuộc chiến của Moscow chống lại Kiev. Trước đó cùng ngày, không quân Ukraine cho biết các phi công của họ đã tấn công cảng Feodosia vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng, theo giờ địa phương, bằng tên lửa hành trình và đã phá hủy tàu Novocherkassk. Đoạn phim được một số hãng tin Nga đăng tải trên kênh Telegram cho thấy có những vụ nổ mạnh và lửa bùng cháy từ khu vực được cho là cảng Feodosia. Trong một diễn biến khác, hãng TASS dẫn lời Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho hay lực lượng nước này đã giành quyền kiểm soát hoàn toàn đối với thị trấn Marinka ở vùng Donetsk. Ông trình bày tại cuộc họp với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Trong chiến dịch tấn công tích cực, các đơn vị xung kích của nhóm chiến đấu phía Nam đã kiểm soát toàn bộ khu vực Marinka. Trong 9 năm qua, lực lượng vũ trang Ukraine đã biến nơi đây thành khu vực kiên cố mạnh mẽ nhất. Theo ông Shoigu, phía Ukraine đã xây dựng các đường hầm với hệ thống liên lạc phức tạp, những kiến trúc và điểm khai hỏa trên đường có khả năng chống đạn pháo và hỏa lực không kích. Ông cho biết có hơn 3.000 ngôi nhà ở Marinka thì mỗi ngôi nhà là một cứ điểm kiên cố. Tổng thống Nga Putin khen ngợi việc kiểm soát thị trấn, cảm ơn các binh sĩ và cho rằng đây là một thành công đáng kể. Trước đó, nhà lãnh đạo nói rằng tiến triển tại đây sẽ giúp lực lượng Nga có bước đệm cho những hành động tiếp theo trong khu vực. Trong khi đó, Reuters dẫn lời phát ngôn viên quân đội Ukraine Oleksandr Stupun bác bỏ tuyên bố của Nga về việc kiểm soát khu vực trung tâm Marinka. Việc phía Nga nói kiểm soát Marinka là không đúng, lực lượng của chúng ta vẫn ở trong thành phố, ông phát biểu trên đài truyền hình quốc gia. Tờ Izvestia của Nga vừa qua đăng tải video phỏng vấn binh sĩ nước này tại tiền tuyến ở mặt trận Donetsk, đề cập việc sử dụng vũ khí thu được từ lực lượng Ukraine, bao gồm cả khí tài phương Tây. Một binh sĩ mang mật danh Naum đánh giá cao súng trường Ford 301 do Kiev sản xuất, thêm rằng vũ khí này đã giúp ích cho lực lượng Nga trên chiến trường. Một binh sĩ khác trình diễn cách sử dụng súng chống tăng Javelin và AT-4 lần lượt do Mỹ và Thụy Điển chuyển giao cho Ukraine. Người này nói,
đây là các vũ khí chiến lợi phẩm của chúng tôi. Quân đội Nga đã thu được lượng lớn khí tài từ lực lượng Ukraine từ khi xung đột bùng phát. Trong khuôn khổ triển lãm kỹ thuật quân sự Army 2023 tổ chức hồi tháng 8, Bộ Quốc phòng Nga đã trưng bày gần 900 vũ khí dạng này, trong đó có nhiều loại do phương Tây sản xuất như xe thiết giáp bánh lốp AMX-10RC của Pháp, xe chiến đấu bộ binh VC-90 của Thụy Điển, lựu pháo M777 và thiết giáp đa dụng Humvee của Mỹ, cùng nhiều loại vũ khí bộ binh. CNN hồi tháng 3 dẫn các nguồn tin cho biết Moscow đã chuyển một số vũ khí do Mỹ và NATO sản xuất cho Iran để Tehran có thể nghiên cứu, chế tạo phiên bản sao chép của chúng. Theo các nguồn tin, mục đích của Nga là thuyết phục Iran tiếp tục ủng hộ nước này trong cuộc xung đột với Ukraine. Sau những cuộc giao tranh ác liệt trong xung đột Nga-Ukraine, cả hai bên đều đang bổ sung và thay thế những phương tiện, vũ khí đã thiệt hại trên chiến trường và cố gắng bảo vệ những phương tiện còn hoạt động. Khi cuộc phản công của Ukraine không tạo được bước đột phá, nguồn viện trợ vũ khí từ phương Tây cho Kiev dường như cũng giảm dần. Trong khi đó, Nga mất hàng trăm xe tăng trên chiến trường trong các cuộc tấn công ở phía đông. Các kỹ sư của Nga đang sửa chữa mọi phương tiện có thể để bù đắp những tổn thất của lực lượng. Trong một số trường hợp, các kỹ sư Nga đã vào những kho dự trữ hoặc kho phế liệu để tìm kiếm những hệ thống vũ khí và các bộ phận của các phương tiện chưa sử dụng trong nhiều năm để kết hợp chúng với nhau, tạo ra những phương tiện hoàn toàn mới. Telegraph đã phân tích hình ảnh và video ghi lại cảnh tại tiền tuyến Ukraine để xác định một số phương tiện mới của Nga, từ xe bán tải được trang bị bệ tên lửa trực thăng cho đến xe tăng có lồng tạm thời. Quân đội Nga đã sử dụng rất nhiều các hệ thống pháo tên lửa thời Liên Xô như BM-21 Grad để hỗ trợ hỏa lực cho các lực lượng mặt đất và xe bọc thép chở quân BMP-1 để hoạt động như phương tiện chiến đấu bộ binh. Những phương tiện cũ như vậy, nhiều chiếc chỉ có lớp thép bảo vệ, đã lọt vào tầm ngắm của máy bay không người lái Ukraine và tên lửa chống tăng hiện đại do phương Tây cung cấp. Trong nỗ lực thay thế những hệ thống pháo phản lực phóng loạt MRLS và xe chiến đấu bộ binh tổn thất trên chiến trường, Nga đã chuyển sang nâng cấp các phương tiện nội địa. Trong khi đó, quân đội Ukraine cũng tiến hành cải tạo xe tăng. Họ đã lắp ráp pháo của xe chiến đấu bộ binh BMP-2 lên xe tăng T-62 thu được từ lực lượng Nga. Bằng cách đặt tháp pháo của BMP-2 lên xe tăng, quân đội Ukraine có thể biến nó thành một phương tiện chiến đấu bộ binh hạng nặng, được trang bị pháo tự động 30mm 2A42. Sự gia tăng nhanh chóng của máy bay không người lái trên chiến trường, bao gồm cả UAV ném bom và máy bay không người lái góc nhìn thứ nhất, UAV FPV, có thể tấn công mục tiêu với độ chính xác cao, đã buộc cả Nga và Ukraine phải tìm ra phương pháp mới để bảo vệ xe tăng của mình. Gần đây, Ukraine đã sử dụng các phương tiện mồi nhử như mồi nhử bơm hơi, súng giả bằng gỗ và vật giả mạo để ngoài trời nhằm đánh lừa đối phương, khiến đối phương lãng phí đạn dược và để lộ vị trí. Các kỹ sư của Nga và Ukraine cũng đã thử nghiệm sử dụng giáp lồng và tấm chắn để bảo vệ xe tăng và ngăn chặn UAV của đối phương. Những phương pháp bảo vệ này thường chỉ hơn lưới thép một chút, nhưng có thể đủ để ngăn máy bay không người lái thả lựu đạn và phá hủy xe tăng. Trên chiến trường Ukraine, những chiếc lồng bảo vệ là các lớp bảo vệ bằng sắt, thép và kim loại được bố trí trên đỉnh tháp pháo của xe tăng nhằm bảo vệ xe tăng trước các cuộc tấn công bằng tên lửa chống tăng có điều khiển. Quân đội Ukraine cũng lắp đặt lớp giáp bảo vệ bổ sung cho những xe tăng chiến đấu tiên tiến nhất do phương Tây cung cấp để ứng phó với mối đe dọa từ UAV Nga. Theo đài Sputnik của Nga ngày 24 tháng 12, về mặt lịch sử và đặc biệt là kể từ khi NATO bắt đầu mở rộng về phía đông vào cuối những năm 1990, Mỹ đã lên kế hoạch di chuyển các cơ sở quân sự của mình càng gần biên giới Nga càng tốt, cùng với thái độ không coi trọng bất kỳ mối lo ngại an ninh nào của Moscow. Mới nhất, Mỹ và Phần Lan đã ký một thỏa thuận cho phép Washington triển khai thêm quân gần biên giới Nga vào ngày 18 tháng 12. Hiệp ước mới cho phép Mỹ duy trì sự hiện diện quân sự ở Phần Lan và cho phép Mỹ tiếp cận khoảng 15 căn cứ quân sự của quốc gia Bắc Âu này. Động thái trên diễn ra ngay sau khi Phần Lan trở thành thành viên mới nhất của Liên minh quân sự NATO do Mỹ đứng đầu, diễn ra trong bối cảnh Washington dường như muốn đảm bảo rằng các quốc gia thành viên NATO giáp biên giới Nga gây ra nhiều mối đe dọa nhất có thể cho Moscow. Chỉ vài ngày trước khi ký hiệp ước với Phần Lan, Mỹ đã ký một thỏa thuận hợp tác quốc phòng mới với Estonia, một quốc gia vùng Baltic nhỏ bé nằm ở biên giới phía Tây của Nga và là thành viên của NATO từ năm 2004. Thỏa thuận giai đoạn 2024-2028 bao gồm sự hợp tác giữa Mỹ và Estonia trong các lĩnh vực như mua sắm vũ khí và chiến tranh mạng. Thứ trưởng Quốc phòng Estonia Tuli Dunerton cho biết trọng tâm của thỏa thuận cũng là sự hiện diện của quân đội Mỹ tại quốc gia Baltic này. Điều đó khác xa với thỏa thuận hợp tác quốc phòng đầu tiên mà Mỹ ký với Estonia trong thời gian gần đây, cũng như ký kết các thỏa thuận tương tự với hai quốc gia vùng Baltic khác là Latvia và Litva. Đầu năm nay, Bộ Quốc phòng Mỹ đã công bố một thỏa thuận an ninh mới với Litva, nhấn mạnh cam kết hỗ trợ các yêu cầu chuyển giao ưu tiên để mua sắm các nguồn lực quốc phòng quan trọng.
Trong khi đó, Latvia đã ký một thỏa thuận trị giá 105 triệu đô la Mỹ để mua hệ thống phòng thủ tên lửa ven biển của Hải quân Mỹ, trong đó Washington cung cấp 70% chi phí vũ khí. Những tên lửa chống hạm này có tầm bắn khoảng 200 km và với việc Nga hiện gần như là quốc gia duy nhất không thuộc NATO có sự hiện diện ở biển Baltic, rất dễ hiểu những vũ khí này sẽ nhắm vào ai. Vào tháng 8 vừa qua, Mỹ cũng phê duyệt việc bán gần 100 máy bay trực thăng tấn công AH-64 Apache cho Ba Lan, một thành viên NATO khác có chung đường biên giới với cả đồng minh của Nga là Belarus và vùng Kaliningrad của Nga. Thương vụ diễn ra trong bối cảnh Ba Lan đang tăng cường hiện đại hóa quân sự, khi nước này gần đây đã tìm cách mua một số lượng lớn vũ khí từ Mỹ và Hàn Quốc, bao gồm xe tăng chiến đấu chủ lực, bệ phóng tên lửa và hệ thống phòng không Patriot. Trước đó, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Moscow đã vô cùng tiếc khi cảm nhận được mối đe dọa từ phía Phần Lan sau khi quốc gia này dự định ký một thỏa thuận quốc phòng với Mỹ, cho phép quân Mỹ hiện diện trên lãnh thổ. Ông Peskov bình luận, điều đó chắc chắn sẽ dẫn đến tình trạng căng thẳng gia tăng giữa Nga và Phần Lan. Chúng tôi rất lấy làm tiếc về hành động này vì chúng tôi từng có mối quan hệ tuyệt vời với Phần Lan. Cả hai chúng tôi đều không đe dọa đối phương, không có vấn đề gì và không có yêu sách nào chống lại nhau vì chúng tôi không xâm phạm lợi ích của nhau mà thể hiện sự tôn trọng lẫn nhau. Theo nhà chức trách, giờ đây Phần Lan đã trở thành thành viên NATO và cơ sở hạ tầng quân sự của NATO sẽ tiến vào Phần Lan. Vì vậy, điều đó chắc chắn sẽ trở thành một mối đe dọa đối với Nga. Một số thành viên NATO khác, bao gồm Latvia, Litva, Na Uy và Estonia, đã ký các thỏa thuận song phương với Mỹ. Trong khi đó, Đan Mạch và Thụy Điển đang đàm phán với Washington về vấn đề này. Các cuộc đàm phán Phần Lan, Mỹ về thỏa thuận kéo dài từ tháng 8 năm 2022 đến tháng 10 năm 2023. Nhiều chuyên gia Phần Lan tỏ ra hoài nghi về văn kiện này, cho rằng Phần Lan đang từ bỏ một biện pháp tốt về chủ quyền của mình. Tuy nhiên, động thái này chưa gây ra bất kỳ cuộc tranh luận công khai nào trong nước.